Hiện tại, chắc ai đó sẽ nói, đã qua 6 tháng của năm 2025 nhưng tôi vẫn chưa tự chủ được về tài chính. Tôi đã lên kế hoạch sẽ học xong khóa tiếng Anh giao tiếp cơ bản vào tháng 6 năm 2025, nhưng tôi mới chỉ học được một nửa. Năm nào cũng thế, lần nào cũng vậy. Ta tự hứa, năm nay chắc sẽ khác, lần này chắc chắn sẽ thay đổi. Nhưng tất cả vẫn không có gì khác biệt và bạn vẫn ở đó. Bạn không cần thêm một lời động viên để có thể phá vỡ vòng lặp này. Thứ bạn cần là một tư duy khác, một góc nhìn mới và một hệ thống đủ rõ ràng để biến năm 2025 thành năm bạn thực sự chuyển mình. Cho mình 8 phút và mình sẽ giúp bạn nhận ra bạn không thể thả trôi cuộc đời của mình thêm nữa. Thay vào đó, bạn sẽ đứng dậy, vươn vai, bạn lên kế hoạch cho cuộc đời của mình. Bạn học tập và làm việc một cách nghiêm túc và hiệu quả, để rồi cuối cùng, đích đến cũng sẽ hướng về phía bạn. Nhưng trước hết, bạn cần thành thật với chính mình. Liệu bạn đã thực sự cố gắng chưa? Mình không đổ lỗi cho bạn. Mình biết bạn từng thử. Bạn từng bắt đầu lên kế hoạch, từng đặt mục tiêu và hành động. Nhưng rồi bạn bỏ cuộc, hoặc chẳng làm tới nơi tới chốn. Mình có một anh bạn đã học tiếng Trung được 2 năm, nhưng chưa giao tiếp được cơ bản. Hỏi ra mới biết, anh đã rất chăm tải app và lưu tài liệu, nhưng anh không thực hành nói. Anh sợ sai. Mỗi ngày dù có nhiều thời gian hơn, nhưng anh chỉ dành 15 phút cho việc học. Khi anh bận công việc hay tâm trạng không tốt, thì việc học không còn được ưu tiên như một thói quen hàng ngày nữa. Bạn không thất bại vì thế giới quá khắc nghiệt, dù đúng là nó cũng chẳng công bằng lắm, nhưng sẽ không có một kết quả trọn vẹn nếu bạn chỉ cố gắng nửa vời. Và khi không có kết quả như ý, bạn lại tự nhủ, tại vì mình không có thời gian. Vậy sự thật là gì? Bạn nghe xem có quen không? Mình bận lắm, mình không có thời gian đâu. Cho tới khi bạn nhìn lại, ngày hôm qua bạn đã dành cả tiếng đồng hồ chỉ để lướt xem các thần tượng đi đâu ăn gì. Bạn xem hết nguyên cả buổi 10 tập phim ngôn tình. Có khi bạn còn nằm dài chẳng làm gì, chỉ suy nghĩ về việc mình không có thời gian. Bạn thấy đó, sự thật là bạn có thời gian, chỉ là bạn dùng nó tệ thôi. Hãy thử làm phép tính. Một ngày bạn có 24 tiếng, ngủ 8 tiếng, làm việc hoặc đi học 8 tiếng, sinh hoạt hàng ngày mất 2 tiếng, vẫn còn lại 6 tiếng. 6 tiếng đó biến đi đâu mất? Bạn làm gì với nó? Nếu câu hỏi đó khiến bạn phải suy nghĩ quá lâu mới có câu trả lời, thì chúc mừng, bạn vừa tìm ra lý do vì sao bản thân mãi không thay đổi. Và đáng buồn hơn, bạn đang cầm trên tay một công cụ quyền lực nhất, nhưng lại dùng nó sai cách. Chiếc điện thoại bạn cầm mỗi ngày, với người này nó là công cụ học ngoại ngữ, quản lý công việc, kiếm tiền online. Với người khác, nó chỉ là chiếc máy để lướt mạng xã hội hay xem video giải trí hàng giờ. Điện thoại có thể là bệ phóng giúp bạn phát triển, hoặc cái bẫy khiến bạn trì trệ. Cuối cùng, câu hỏi không phải là điện thoại thông minh đến đâu, mà là bạn dùng nó thông minh đến mức nào. Vậy nếu bạn thực sự muốn thay đổi, tin vui là chưa bao giờ thế giới lại mở ra nhiều cơ hội như bây giờ. Từ YouTube, bạn có thể học lập trình, học quản lý chuỗi cung ứng, học thiết kế thời trang, học vẽ, học nói trước công chúng. Và nếu muốn, bạn cũng có thể Google nó hoặc làm bạn với ChatGPT. Không còn rào cản nào quá lớn ở đây, cơ hội vẫn còn đó, nhưng nó không giúp bạn thành công. Chính bạn mới phải click vào nút hành động. Tin mình đi, khi bạn chủ động và tích cực, cuộc sống sẽ bắt đầu thay đổi. Hãy thử nhé! Một cuốn sách đã mua từ vài tháng trước, hãy kéo nó ra khỏi kệ và bắt đầu đọc 2 trang. Bạn ao ước có một bắp tay thon gọn, một xương quai xanh thu hút. Hãy mở YouTube lên và tập trung mỗi ngày. Bạn muốn cải thiện một mối quan hệ, bạn không thể cứ chờ đợi và mong nó tốt lên. Ý mình là đã đến lúc bạn cần phải chủ động. Mọi sự thay đổi có thể sẽ bắt đầu từ những bước đi nhỏ nhất. Bạn không cần phải làm thật hoàn hảo. Tất cả chỉ là hãy bắt đầu. Giờ thì hãy bắt đầu từ nền tảng cơ bản nhất. Hành động có hệ thống. Khi đã có một mục tiêu rõ ràng, bạn hãy lên kế hoạch chi tiết cho nó. Tùy vào từng mục tiêu, nhưng sẽ dễ dàng hơn nếu bạn chia nhỏ mục tiêu theo năm, theo tháng, theo tuần, theo ngày để thực hiện. Kế hoạch của bạn cũng cần phải được đo lường, đánh giá, điều chỉnh và rút kinh nghiệm. Bạn nói rằng mình muốn giảm 5 kg, nghe có vẻ nghiêm túc. Nhưng bạn có đang theo dõi lượng calo, ăn uống có kế hoạch, tập thể dục hàng ngày, hay bạn chỉ đang hy vọng cơ thể mình sẽ tự đốt mỡ sau một giấc mơ đêm? Tương tự, bạn nói rằng mình muốn tiết kiệm tiền, nghe cũng có kế hoạch. Nhưng bạn có đang theo dõi chi tiêu và tự động hóa việc tiết kiệm? Hay bạn vẫn phải chật vật với số tiền ít ỏi còn lại sau những hóa đơn cảm tính? Bạn nói rằng mình sẽ học giỏi tiếng Anh, thật là tích cực. Nhưng bạn có đang luyện nói mỗi ngày,
kiểm tra tiến độ học, hay bạn chỉ đơn giản mở YouTube, xem một tập phim Friends rồi cảm thấy mình đang học. Thành công không đến từ những khoảnh khắc bùng nổ, mà từ những hành động đều đặn, lặp đi lặp lại, được xây dựng bởi một hệ thống thông minh và kỷ luật. Và bạn cần quen với điều này. Thành công không hào nhoáng, đôi khi nó rất nhàm chán. Đó là việc khi bạn một mình dậy sớm trong khi người khác còn đang ngon giấc. Đó là khi bạn ngồi vào bàn, tập trung vào bài vở hoặc công việc và từ chối các cuộc vui. Đó là khi bạn nỗ lực không ngừng nhưng nhiều người chỉ nhìn vào kết quả để đánh giá bạn. Người giỏi không phải lúc nào cũng hừng hực khí thế, họ đơn giản là biết kiên trì làm những việc nhỏ nhặt mỗi ngày, kể cả khi chúng chẳng hề thú vị. Kiên trì, lặp lại, cải thiện từng chút, đó là con đường thật sự. Muốn đi xa, bạn phải học cách yêu cả những ngày không có gì đáng nhớ. Trong hành trình đó, bạn sẽ phải đối mặt với một sự thật khác, không thể cân bằng tất cả. Nhiều người theo đuổi một lối sống cân bằng hoàn hảo theo nghĩa đủ thời gian cho mọi việc, từ công việc, gia đình, bạn bè, sức khỏe, đam mê. Nhưng sự thật là khó có thứ gọi là hoàn hảo. Mỗi giai đoạn của cuộc đời sẽ đòi hỏi bạn sự ưu tiên khác nhau. Khi tập trung xây dựng sự nghiệp, bạn có thể phải hy sinh giải trí hay các mối quan hệ. Khi chăm lo cho gia đình, công việc có thể chậm lại. Khi đầu tư cho sức khỏe, ngoài việc bạn phải loại bỏ những đồ uống có thể bạn đang quen dùng nó hàng ngày như bia, rượu, thuốc lá, bạn còn phải giảm bớt công việc hoặc giờ làm, thứ giúp bạn tạo thêm thu nhập cho cuộc sống. Cân bằng không hẳn là chia đều, mà là biết điều gì quan trọng nhất vào lúc này và chấp nhận rằng bạn không thể làm tốt mọi thứ cùng lúc. Và khi xem đến đây, nếu bạn vẫn còn đang trì hoãn, lười biếng, đổ lỗi và ngụy biện, thì 1 năm nữa, 5 năm nữa hoặc nhiều năm nữa về sau, bạn vẫn sẽ đứng yên, nếu không muốn nói là tụt lại phía sau. Cuộc sống không tự nhiên tốt lên. Mỗi ngày trôi qua là cơ hội cũng sẽ thay đổi hoặc mất đi. Cơ hội không chờ bạn, tuổi trẻ không lặp lại. Mỗi lần bạn trì hoãn là bạn tự đẩy mình ra xa khỏi thứ bạn muốn. Mỗi lần bạn viện cớ là một lần bạn chọn thất bại. Hãy nhìn thẳng vào thực tế, hoặc là bạn thay đổi, bạn trưởng thành và đủ thông minh để tự tin nói rằng năm 2025 là năm của tôi đã làm được. Hoặc bạn vẫn là phiên bản cũ của hiện tại, để 1 năm sau bạn lại tiếp tục lặp lại câu nói quen thuộc, năm nay chắc chắn tôi sẽ khác. Nếu bạn thấy video này hay hoặc hữu ích thì một cú click vào nút like, share hoặc đăng ký kênh sẽ là động lực rất lớn để mình tiếp tục làm nội dung chất lượng hơn nữa. Biết đâu, một video sắp tới lại là điều bạn đang cần đúng lúc.